nằm cách trái đất khoảng 39 năm ánh sáng. Zeta Reticuli là một hệ sao đôi, tưởng như vô danh giữa hàng tỷ ngôi sao khác, nhưng suốt hơn nửa thế kỷ qua, cái tên này liên tục xuất hiện trong các bản tường trình kỳ lạ, lời khai về UFO và những vụ việc được cho là tiếp xúc với người ngoài hành tinh. Zeta Reticuli cũng chính là cái tên mà Betty Hill, nhân chứng trong vụ bắt cóc ngoài hành tinh nổi tiếng nhất thế kỷ 20, đã vẽ ra khi đang ở trong trạng thái thôi miên. Một bản đồ sao chưa từng được công bố vào thời điểm đó, nhưng sau này lại trùng khớp một cách kỳ lạ với một hệ sao có thật. Đáng chú ý hơn, trong một số trung tâm vũ trụ và bảo tàng liên quan đến NASA, người ta phát hiện những hình ảnh minh họa sinh vật sống trên các hành tinh trong hệ mặt trời, và đâu đó, cái tên Zeta Reticuli lại được nhắc lại. Chỉ là sự trùng hợp, một cách tiếp cận mang tính giáo dục, hay là một thông điệp được ẩn giấu giữa hàng loạt dữ liệu khoa học khô khan? Trong video này, chúng ta sẽ lần lượt mở từng lớp thông tin. Từ vụ bắt cóc kỳ lạ đã khiến cả nước Mỹ chấn động, cho đến lý do tại sao Zeta Reticuli luôn xuất hiện đúng lúc. Và cuối cùng, liệu NASA đang giữ lại điều gì đó mà họ không sẵn sàng nói ra? Bí ẩn bắt đầu từ một đêm tối năm 1961. Tháng 9 năm 1961, một cặp vợ chồng bình thường sống ở New Hampshire, Betty và Barney Hill, đang lái xe trở về nhà sau kỳ nghỉ tại Canada. Đó là một đêm tối, yên tĩnh, không một tiếng động trên con đường núi vắng. Nhưng rồi mọi thứ bỗng thay đổi khi họ nhìn thấy một vật thể phát sáng trên bầu trời, lơ lửng và di chuyển theo cách không giống bất kỳ máy bay nào họ từng thấy. Theo lời kể của chính họ, vật thể ấy liên tục thay đổi vị trí, lúc thì biến mất sau rặng cây, lúc thì xuất hiện ngay trước đầu xe. Sự hoang mang biến thành sợ hãi khi họ khẳng định rằng đã thấy một chiếc đĩa bay khổng lồ lơ lửng ngay phía trên, với những sinh vật lạ đang quan sát họ qua các ô cửa. Từ đó, ký ức của họ trở nên rời rạc. 2 tiếng đồng hồ biến mất hoàn toàn khỏi trí nhớ. Họ chỉ biết rằng khi tỉnh lại, họ đã ở một đoạn đường khác, cách xa vị trí ban đầu, quần áo nhăn nhúm, đồng hồ đeo tay ngừng hoạt động, và cả hai đều cảm thấy bất an không rõ lý do. Betty bắt đầu gặp ác mộng liên tục, trong đó có hình ảnh về những sinh vật có làn da xám, đôi mắt đen dài, đưa họ vào một căn phòng sáng rực và thực hiện những thí nghiệm kỳ lạ trên cơ thể họ. Không thể chịu đựng thêm, họ tìm đến một bác sĩ tâm lý. Dưới liệu pháp thôi miên, những ký ức bị chôn giấu bắt đầu được giải mã. Cả hai mô tả chi tiết về quá trình bị đưa lên tàu, bị kiểm tra sức khỏe và giao tiếp với sinh vật mà Betty gọi là chỉ huy. Nhưng điều khiến các nhà điều tra sửng sốt nhất chính là chi tiết Betty kể lại. Cô được cho xem một bản đồ sao, một sơ đồ 3 chiều vẽ các hệ sao và các tuyến đường di chuyển của tàu vũ trụ ngoài hành tinh. Sau khi thôi miên, Betty đã vẽ lại bản đồ đó từ trí nhớ. Điều đáng kinh ngạc là bản đồ mà Betty vẽ vào thời điểm đó, năm 1964, đã khiến nhiều nhà thiên văn học bối rối vì nó không trùng khớp với bất kỳ bản đồ sao chính thức nào con người từng công bố. Nhưng gần một thập kỷ sau, vào năm 1969, một giáo viên khoa học tên là Marjorie Fish đã đối chiếu bản vẽ của Betty với các dữ liệu sao mới được ghi nhận từ kính thiên văn hiện đại, và bà phát hiện bản đồ ấy khớp một cách kỳ lạ với một hệ sao đôi nằm cách trái đất 39 năm ánh sáng, Zeta Reticuli, một hệ sao không hề nổi tiếng vào thời điểm Betty vẽ lại sơ đồ và cũng rất ít được biết đến bên ngoài giới thiên văn học. Điều này đã thổi bùng lên làn sóng tranh cãi. Liệu một người phụ nữ bình thường có thể tưởng tượng ra một hệ sao có thật, chưa từng được công bố rộng rãi, chỉ bằng trí tưởng tượng, hay là những ký ức ấy, dù khó tin đến đâu, thực sự xuất phát từ một trải nghiệm không thể lý giải bằng khoa học thông thường? Câu hỏi còn đó, nhưng điều chắc chắn là từ sau vụ việc này, cái tên Zeta Reticuli đã gắn liền với huyền thoại về người ngoài hành tinh xám, những sinh vật được cho là đã nhiều lần tiếp cận trái đất, âm thầm quan sát và thậm chí can thiệp vào nền văn minh loài người. Và từ đây, Zeta Reticuli không còn là một chấm nhỏ vô danh trong bản đồ vũ trụ, mà trở thành tâm điểm của một trong những giả thuyết gây tranh cãi nhất trong lịch sử hiện đại. Zeta Reticuli và NASA, sự trùng hợp ngẫu nhiên hay một ẩn ý? Từ sau vụ Betty và Barney Hill, cái tên Zeta Reticuli bắt đầu xuất hiện ngày càng nhiều trong các báo cáo, sách vở và cả văn hóa đại chúng. Nhưng điều khiến nhiều người bất ngờ hơn cả là việc cái tên này không chỉ tồn tại trong các thuyết âm mưu, mà còn xuất hiện lặng lẽ trong những nơi mang tính chính thống, bao gồm cả các trung tâm trưng bày của NASA, tại một số bảo tàng và trung tâm không gian như Trung tâm Vũ trụ Kennedy hay Trung tâm Vũ trụ Johnson. Khách tham quan đã từng bắt gặp những bảng thông tin, hình minh họa hoặc mô hình sinh vật giả tưởng sống trên các hành tinh trong hệ mặt trời. Các sinh vật đó được thiết kế dựa trên điều kiện khí hậu, áp suất và thành phần khí quyển giả định ở từng hành tinh. Và đôi khi, người ta lại thấy trong số đó xuất hiện những cụm từ như Zeta Alien hay hình ảnh minh họa có ghi dòng chữ Zeta Origin. Những dòng chữ nhỏ tưởng chừng chỉ là tiểu tiết trang trí trong một bảo tàng khoa học, nhưng đối với những người quan sát kỹ, nó là lời gợi ý mạnh mẽ.
vì sao một tổ chức khoa học như NASA lại cho phép xuất hiện những cụm từ mang nặng dấu ấn của thuyết âm mưu trong chính không gian trưng bày của mình, là trò chơi trí tưởng tượng dành cho khách tham quan, hay là cách tinh tế để giới thiệu một sự thật khó nói. NASA chưa bao giờ thừa nhận sự tồn tại của người ngoài hành tinh và cũng chưa từng công bố bất kỳ tài liệu chính thức nào nói rằng Zeta Reticuli có sự sống, nhưng tổ chức này cũng không hoàn toàn phủ nhận những hiện tượng khó giải thích. Trong nhiều tài liệu nội bộ, các báo cáo liên quan đến UFO hay cách gọi mới là UAP, hiện tượng không giải thích được ghi nhận rất rõ ràng. Một số cựu nhân viên từng làm việc với NASA và các tổ chức quốc phòng Hoa Kỳ cũng đưa ra lời tuyên bố gây sốc rằng NASA biết nhiều hơn những gì họ nói ra. Và chính điều đó đã dẫn đến một giả thuyết đặc biệt gây tranh cãi. NASA đang che giấu thông tin về sự sống ngoài trái đất không phải bằng cách phủ nhận, mà bằng cách làm cho nó trông như trò đùa. Khi các sinh vật Zeta được vẽ như những nhân vật hoạt hình trong bảo tàng, khi bản đồ sao được trưng bày trong khu giáo dục trẻ em, tất cả đều khiến người ta không còn xem đó là chuyện nghiêm túc, nhưng còn nếu đó là cách tinh vi nhất để giấu đi một sự thật. Một số nhà nghiên cứu độc lập còn phát hiện rằng, trong vài bản ghi ảnh được NASA công bố từ các kính thiên văn không gian, vị trí của hệ sao Zeta Reticuli đôi khi bị thiếu, bị mờ, hoặc không rõ dữ liệu. Họ đặt ra câu hỏi, nếu đó chỉ là một hệ sao bình thường, không có gì đặc biệt, thì vì sao nó lại liên tục rơi vào trạng thái thiếu dữ liệu một cách trùng hợp đến vậy? Tất nhiên, cũng có lời giải thích hợp lý. Các mô hình người ngoài hành tinh tại bảo tàng có thể chỉ mang tính giáo dục và khơi gợi trí tưởng tượng, nhưng thiếu sót trong dữ liệu có thể đến từ kỹ thuật, hoặc không có chủ đích gì cả. Nhưng đối với những người luôn nghi ngờ, mọi chi tiết dù nhỏ nhất cũng đều có thể là mảnh ghép của một bức tranh lớn hơn. Nơi Zeta Reticuli không chỉ là một hệ sao xa xôi, mà là điểm xuất phát của một nền văn minh đang theo dõi chúng ta từng ngày. Những báo cáo tuyệt mật và sự trở lại bất ngờ của Zeta Reticuli. Trong nhiều thập kỷ, cái tên Zeta Reticuli chỉ tồn tại trong các cộng đồng UFO học, các bài viết mang màu sắc giả thuyết và ký ức mơ hồ của một người phụ nữ tên Betty Hill. Nhưng đến đầu những năm 2000, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Lầu Năm Góc bất ngờ xác nhận sự tồn tại của một chương trình nghiên cứu các hiện tượng bay không xác định, gọi tắt là AATIB. Và từ đây, một loạt tài liệu mật lần lượt được giải mật. Điều kỳ lạ là, nhiều trong số các vật thể được nhắc đến trong các báo cáo đều có điểm chung. Chúng đến từ hướng chòm sao Reticulum, nơi Zeta Reticuli ngự trị. Một trong những sự kiện gây chấn động là đoạn video FLIR-1 ghi lại bởi phi công của Hải quân Mỹ ngoài khơi bờ biển San Diego. Trong đó, một vật thể bay hình bầu dục không có cánh, không khí thải, không động cơ, di chuyển với tốc độ cao và thực hiện những cú quay gắt mà không vật thể nào do con người chế tạo có thể làm được. Những video tương tự như Kimball và Goldfuss cũng lần lượt được công bố. Và trong nhiều phân tích tọa độ, quỹ đạo di chuyển của những vật thể này gần như trùng với hướng đến của hệ sao Zeta Reticuli. Đây có thể chỉ là một trùng hợp, hay là dấu hiệu cho thấy một điểm đến hoặc điểm xuất phát mà chính phủ Hoa Kỳ đã theo dõi từ lâu. Không chỉ dừng lại ở các video quân sự, trong những buổi điều trần công khai trước Quốc hội Mỹ từ năm 2022 đến 2024, một số cựu quan chức quốc phòng đã đưa ra những tuyên bố khiến cả thế giới lạnh sống lưng. David Clark, một cựu sĩ quan tình báo từng làm việc trong chương trình UAB, khẳng định chính phủ Mỹ đang che giấu vật thể ngoài trái đất đã thu giữ được, cả công nghệ lẫn sinh vật sinh học không thuộc về trái đất. Nhưng điều khiến giới nghiên cứu choáng váng nhất là khi Clark được hỏi những sinh vật đó đến từ đâu, ông không trả lời thẳng. Nhưng trong một cuộc phỏng vấn riêng, ông đã ám chỉ rằng các tọa độ và hướng xuất phát mà họ phân tích được hoàn toàn phù hợp với vị trí của một hệ sao đôi rất đặc biệt. Nhiều người tin rằng ông đang nói đến Zeta Reticuli. Vậy là sau hàng chục năm bị xem như một cái tên trong truyền thuyết, Zeta Reticuli bất ngờ quay trở lại trong hàng loạt báo cáo có dấu mốc tối mật và có mặt trong chính cuộc họp của Quốc hội Hoa Kỳ. Không còn là chuyện kể quanh đống lửa, không còn là ký ức mơ hồ của một nạn nhân thôi miên. Lần này, đó là lời khai dưới tuyên thệ trước các thượng nghị sĩ trong một phiên điều trần chính thức của một quốc gia hàng đầu thế giới. Nếu điều đó là thật, nếu những gì được thu giữ từ các vụ rơi UFO đều chỉ ra cùng một vị trí trong vũ trụ, thì có lẽ Zeta Reticuli không còn là quê hương giả định của người ngoài hành tinh nữa. Nó có thể chính là trạm quan sát, điểm xuất phát, hoặc thậm chí là nơi đặt đại bản doanh của một nền văn minh mà chúng ta chưa từng tiếp cận được bằng lời nói, nhưng đã chạm mặt bằng cách nào đó trong bóng tối. Những trùng hợp kỳ lạ và kế hoạch âm thầm đang được che giấu. Nếu chỉ có một sự kiện, người ta có thể gọi đó là ngẫu nhiên. Nếu hai sự kiện xảy ra, có thể là trùng hợp. Nhưng khi cùng một cái tên, Zeta Reticuli liên tục xuất hiện trong các vụ việc rải rác suốt hàng chục năm, từ ký ức của một người phụ nữ đến tọa độ bay của vật thể không xác định, rồi đến lời khai trước Quốc hội, thì sự trùng hợp đó bắt đầu có hình dạng của một mẫu số chung.
và mẫu số đó không còn có thể bị bỏ qua. Zeta Reticuli không phải là một hệ sao đặc biệt rực rỡ, nó không nằm gần trung tâm ngân hà, nó không có hành tinh được xác nhận là có sự sống. Thế nhưng, từ thập niên 60 đến nay, mỗi khi thế giới bắt đầu xôn xao về người ngoài hành tinh, cái tên này lại bất ngờ xuất hiện trong bản đồ của Betty Hill, trong lời ám chỉ của sĩ quan tình báo Grant, trong tọa độ bay mà các radar của Hải quân Mỹ bắt được, trong những dữ liệu khoa học không đầy đủ, và thậm chí trong hình ảnh minh họa ở các trung tâm vũ trụ, nơi đáng lẽ chỉ nói về các hành tinh thật, các sứ mệnh thật. Liệu có điều gì đó đang cố tình bị ẩn đi, nhưng lại không thể giấu mãi? Một dấu hiệu, một tọa độ được cài vào mọi mảnh ghép, để rồi nếu có ai đủ kiên nhẫn lắp lại, họ sẽ thấy cả bức tranh. Một số nhà nghiên cứu độc lập đã đưa ra giả thuyết táo bạo, Zeta Reticuli có thể là cửa ngõ vũ trụ, nơi các nền văn minh ngoài hành tinh sử dụng để tiếp cận trái đất. Họ không đến từ đó, nhưng sử dụng nó như một trạm trung truyền, một điểm rẽ trong mạng lưới không gian giữa các vì sao. Giống như cách con người xây trạm dừng chân trên quỹ đạo trước khi tiến xa hơn, họ cũng cần những nút giao thông vũ trụ, và Zeta Reticuli là một trong số đó. Điều đáng nói là Zeta Reticuli không chỉ là hệ sao đôi, mà còn có vùng không gian tương đối tĩnh, ít bức xạ, không bị nhiễu trọng lực mạnh. Điều này khiến nó trở thành ứng cử viên lý tưởng cho việc xây dựng một trạm quan sát hoặc căn cứ không gian tàng hình. Không phải ngẫu nhiên mà nhiều vật thể bay lạ khi bị phát hiện đều có quỹ đạo xoay quanh khu vực đó. Và cũng không phải ngẫu nhiên mà các hình ảnh chụp bởi kính viễn vọng Hubble khi đến phần Zeta Reticuli lại thường thiếu dữ liệu, nhiễu tín hiệu hoặc bị che mờ. Thêm vào đó, một báo cáo phân tích của nhóm nghiên cứu SETI, chương trình tìm kiếm sự sống ngoài trái đất, đã chỉ ra rằng Zeta Reticuli từng phát ra một tín hiệu vô tuyến có cường độ lạ, kéo dài trong vài giây vào năm 1996. Dù không đủ rõ để xác định là tín hiệu nhân tạo, nhưng nó vẫn khiến giới thiên văn học đặt câu hỏi ai đang phát ra tín hiệu từ vùng không gian ấy, và vì sao lại vào đúng thời điểm hàng loạt đĩa bay bị ghi hình ở trái đất. Từng chi tiết nhỏ rải rác, tưởng chừng vô nghĩa, lại bắt đầu sâu chuỗi với nhau. Một bản đồ vẽ tay, một hệ sao đôi lặng lẽ, một tín hiệu yếu ớt từ nơi xa xăm, những lời ám chỉ trong báo cáo mật, và những vật thể bay bất thường mà nhân loại chưa thể giải thích. Tất cả đều quay về cùng một điểm, Zeta Reticuli không còn là trùng hợp, mà là dấu hiệu, rõ ràng, kiên trì, và ngày càng hiện ra nhiều hơn. Điều gì đang được giấu kín, và điều gì đang chờ được hé lộ? Chúng ta đã đi từ một đêm tối năm 1961 với ký ức rời rạc của một cặp vợ chồng, đến những bản đồ sao không ai ngờ tới, rồi lần lượt khám phá hàng loạt mảnh ghép bí ẩn rải rác suốt hơn nửa thế kỷ. Và tất cả những mảnh ghép đó đều dẫn về cùng một tọa độ, Zeta Reticuli, một hệ sao đôi, không rực rỡ, không quá gần, không có gì nổi bật trên bầu trời đêm, nhưng lại là điểm hội tụ của những bí ẩn lớn nhất về người ngoài hành tinh trong thời hiện đại, là nơi bản đồ sao của Betty Hill trùng khớp, là vùng không gian mà nhiều vật thể bay không xác định được ghi nhận đang hướng đến, là tọa độ được ám chỉ bởi các sĩ quan tình báo, là nguồn phát ra tín hiệu vô tuyến lạ, là nơi từng bị làm mờ dữ liệu, và thậm chí là cái tên xuất hiện trong các bảo tàng gắn liền với NASA. Vậy NASA có đang che giấu điều gì không? Câu hỏi ấy chưa từng được trả lời thẳng, nhưng điều rõ ràng là có những dữ liệu mà công chúng chưa được tiếp cận, có những hiện tượng mà các nhà khoa học phải lặng im, và có những tọa độ như Zeta Reticuli mà càng đào sâu thì càng khiến người ta giận người. Một số người cho rằng NASA chỉ đơn giản là thận trọng, rằng họ không muốn công bố điều gì khi chưa có bằng chứng rõ ràng, nhưng cũng có người tin rằng sự thật đã được biết từ lâu, chỉ là nó vượt xa khả năng chấp nhận của xã hội hiện tại. Có thể là một nền văn minh cổ xưa đang quan sát chúng ta, có thể là các chính phủ đã tiếp xúc ở cấp độ nào đó, hoặc đơn giản hơn, có thể có một căn cứ bí ẩn nằm đâu đó gần Zeta Reticuli, nơi những con mắt đang dõi theo trái đất. Từng giây một, dù câu trả lời là gì, thì điều không thể phủ nhận là càng ngày, những bí ẩn xung quanh Zeta Reticuli càng hiện ra rõ nét, không còn là tin đồn, không còn là trí tưởng tượng, mà là một chuỗi dữ kiện ngày càng khó bác bỏ. Và có thể, một ngày không xa, một ai đó, một nhà khoa học, một phi hành gia, hay một cựu nhân viên nào đó sẽ không còn giữ im lặng nữa. Lúc đó chúng ta sẽ có câu trả lời. Còn bây giờ, câu hỏi vẫn còn đó. Bạn nghĩ sao về Zeta Reticuli? Chỉ là một chòm sao bình thường, hay là một đầu mối mà cả nhân loại đang bỏ sót? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Mỗi nhận xét của bạn không chỉ là góp ý, mà còn là một phần trong hành trình tìm kiếm sự thật. Nếu bạn thấy video này hấp dẫn, đừng quên bấm like, ấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những khám phá kỳ lạ tiếp theo về vũ trụ bao la. Cảm ơn bạn đã đồng hành đến cuối hành trình.